Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh lọt lá dứa nha. Với cái cách pha bột này mình không có cần đến nước vôi trong, không cần hàn the, mà cũng không có cần đến màu thực phẩm nữa. Bánh lọt dai dai giòn giòn, có cái độ mềm nhẹ nhẹ. Ăn cùng với nước cốt dừa nè, có vị béo béo thơm thơm, cùng với cái vị ngọt thanh tự nhiên từ đường thốt nốt nữa. Ăn rất là ngon luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây thì mình chuẩn bị nắm lá dứa. Các bạn rửa cho sạch xong rồi cái mình xay ra được 800ml nước lá dứa nha. Thì các bạn cho vào 800ml nước để xay xong rồi cái lọc bỏ cái phần xác lá dứa. Phần bột thì mình có 50g bột năng, 50g bột gạo nha, loại mịn cũng được hoặc là loại hạt cũng được, 50g bột bắp. Bột bắp sẽ giúp cho cái sợi bánh lọt nó khô ra. Và đường thốt nốt, mình có một cái viên đường thốt nốt cùng với 2 muỗng canh đường cát. Bên đây thì có một chút xíu muối. Cắt thêm một cọng lá dứa vô trong cái phần đường này nữa để chút nữa mình nấu nước đường cho nó thơm á. Rồi bây giờ pha bột luôn ha. 3 loại bột thì mình lường là 150g, thì khoảng mỗi một lượng bột là 1 muỗng canh á. Các bạn cho hết vô luôn. Mình trộn sơn cái bột gạo và bột năng. Mình có thêm bột bắp giúp cho sợi bánh lọt nó dai dai giòn giòn và nó có cái độ khô ráo, nó không có bị ẩm ướt á. Nước lá dứa thì các bạn chia làm 2 phần mình cho vô nha, để mình trộn bột cho nó nhanh á. Trộn cho phần bột này nó tan hẳn luôn. Sau khi bột tan hết, các bạn sẽ cho cái lượng nước lá dứa còn lại vô. Rồi mình trộn đều lên. Nước lá dứa thì các bạn dùng tỷ lệ là 1 so với 10 nước. Rồi mình để yên chút xíu. Quay qua đây thì đi xắt nhỏ cái đường thốt nốt ra để chút nữa mình nấu cho nó nhanh tan á. Các bạn xắt cho nó nhỏ nhỏ. Rồi xắt xong rồi mình sẽ để qua một bên. Cho hết vô trong cái nồi luôn 2 loại đường cùng với lá dứa, 100ml nước, dần thêm chút muối nữa nha. Bắt lên bếp các bạn sẽ nấu với lửa nhỏ vừa, cho đường nó tan ra từ từ, nó sẽ sệt ngon hơn á. Thơm mùi lá dứa nè. Cái nước đường này chỉ cần nấu cho nó tan ra là được, và không cần nấu lâu quá. Bên đây thì mình có nước cốt dừa 400ml, mình ép ra từ 300g dừa tươi, nấu lên cho nó sôi để cho nước cốt nó chín. Quay trở lại thau bột, bây giờ các bạn sẽ khuấy đều lên cho bột nó hòa tan đều. Cho vô trong cái chảo nha. Mình dùng cái chảo chống dính hoặc là cái nồi nhôm cũng được. Cái đáy nó sẽ hơi dày một chút để phần bột nó không có bị cháy ở dưới đáy nồi á. Mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Để lửa nhỏ, các bạn sẽ khuấy. Mình khuấy vậy nè, cho nó đều tay. Mới đầu thì các bạn để lửa nhỏ vừa thôi. Mình khuấy một chút thấy nó hơi nặng nặng tay thì các bạn hạ lửa nhỏ lại. Rồi bây giờ bắt đầu để lửa thiệt là nhỏ, hoặc là các bạn tắt bếp luôn nha. Nhanh tay mình khuấy để cho phần bột nó tan và nó không có bị ốc trâu á. Khuấy chậm là nó sẽ bị ốc trâu. Khuấy liên tục luôn, lúc này là không có ngưng tay á. Nếu mà ngưng tay là bột nó không tan kỹ thì chút nữa mình làm ra cái sợi lọt nó sẽ lợn cợn á. Mình tắt bếp một chút để khuấy cho nó nhanh á. Tại vì mở bếp á các bạn làm không kịp, nó sẽ bị cháy bột ở phần dưới đáy. Mình khuấy một hồi thì phần bột của mình nó chín và nó trong lại vậy nè. Các bạn thấy chín, có thể cho vào miệng mình ăn thử chút xíu, thấy nó tan ngay trong miệng là bột nó chín. Hoặc là nó trong và nó chảy, cái dòng chảy nó lõn hơn. Và so với cái lúc bột ban đầu thì nó trong hơn nhiều ha. Vậy là được rồi. Rồi mình sẽ tắt bếp luôn. Chuẩn bị thau nước đá lạnh. Nước này là nước lọc nha, nước mình uống được á. Các bạn có thể dùng cái khuôn ép này, hoặc là mình cho vào trong cái túi ni lông, mình vắt ra những cái lỗ nhỏ nhỏ cũng được. Hoặc là mình lấy cái chai mình đục lỗ nhỏ nhỏ rồi mình cho nó chảy xuống cũng được nữa. Bột phải nóng,
thì cái sợi lọt của mình nó chảy xuống nó sẽ thon và nó đẹp hơn. Mình chỉ cần đè nhẹ nhẹ thôi nha, tại vì sợi lọt nó sẽ ngắn, còn nếu các bạn mà ép mạnh tay quá nó sẽ ra cái sợi lọt dài. Mình ép nhẹ nhẹ, khi mà gặp nước lạnh á, cái sợi lọt nó sẽ xe cái đầu lại và tự động nó sẽ cứng lại nha, nó ngon hơn. Nếu mà phần bột mà các bạn làm không kịp nó có hơi nguội thì mình bắt lên trên bếp mình nấu sơ lại cho nó nóng để ra cái sợi lọt nó đẹp hơn. Ép lần lượt cho đến hết những cái sợi lọt này, nó cho vào nước lạnh nó sẽ se đầu và nó không có bị dính chùm. Xả lại một nước để cho cái phần bột nó không có bị đục á. Rồi mình cho nước khác vô nha. Nước này thì mình cũng là để trong tủ lạnh á, cho nó lạnh. Và để cho cái sợi lọt nó giòn ngon hơn thì mình cho thêm nước đá lạnh vô. Và cho vào ly, các bạn cũng cho thêm nước đá lạnh vô, rồi cái mình cho cái đường thốt nốt vô. Đường thốt nốt á, thì mình nấu xong á, nấu trước rồi mình để cho nó nguội bớt, để mình cho vào nước đá nó không có bị tan á. Sẽ múc cái sợi lọt vô và các bạn múc cho nó ráo nước nha. Cuối cùng là mình chan nước cốt dừa lên trên nè. Nước cốt dừa này á, thì các bạn làm cho nó béo, uống cái chè bánh lọt này nó mới ngon á. Và nấu lên cho nó sôi lên thì mình để nguyên ngày nó không có bị hôi. Đây, một ly chè bánh lọt nước cốt dừa với hương lá dứa cùng với đường thốt nốt thơm thơm và ngọt thanh. Rất là ngon luôn các bạn. Sợi lọt thì có cái độ dai dai giòn giòn và không có bị quá mềm. Mình không có cần dùng đến nước vôi luôn. Thì sợi lọt này thì mình để cho nó ráo nước, xong rồi các bạn cho vào trong những cái hộp nè. Để mình bảo quản thì mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh, mình để được 1 ngày nha. Có thể cho trực tiếp cái nước đường thốt nốt vô luôn. Còn nước cốt dừa thì các bạn ăn liền thì mình cho, còn không ăn liền thì để riêng ha. Để chung vô thì nó dễ bị đặc á. Mình cho vô hết luôn. Thì bánh lọt này ăn trong ngày là nó sẽ ngon nhất á. Khi ăn chỉ cần cho thêm nước đá lạnh vô nữa là mình có thể ăn được rồi. Và thích thêm có cái sợi mít á, thì các bạn xắt mít sợi sợi mình cho vô, ăn nó cũng thơm lắm á. Chè bánh lọt không thể thiếu chính là nước cốt dừa. Mà nước cốt dừa càng béo thì càng tăng thêm cái độ ngon cho cái món chè này. Đường á, thì có thể dùng đường thốt nốt hoặc là đường cát cũng được nữa. Và đến đây thì chúc các bạn ngon miệng với món chè bánh lọt thanh mát này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.